Trong thế giới của những chiếc chiến đấu cơ, nơi từng cú rung động của cánh máy bay có thể tạo ra hiệu ứng địa chính trị lan khắp châu lục, Nhật Bản, một quốc gia vốn nổi danh với kỷ luật, công nghệ và sự thận trọng, đang âm thầm chuẩn bị cho một bước chuyển mình lịch sử. Không ồn ào, không vội vã, nhưng đầy quyết liệt. Họ đang phát triển một chiếc máy bay chiến đấu thế hệ thứ 6 mang tên Mitsubishi FX, hay còn gọi là F3, một biểu tượng mới cho kỷ nguyên tự chủ quốc phòng. Nhật Bản đã từng bước đi rất chậm trong lĩnh vực phát triển tiêm kích hiện đại. Nhưng một khi họ đã bắt đầu, họ sẽ đi tới cùng. Chính xác, bền bỉ và quyết đoán. Mitsubishi FX là minh chứng rõ ràng cho điều đó. Và trong những năm tới, khi tiếng gầm của nó vang lên trên bầu trời Đông Á, cả thế giới sẽ phải nhìn lại Nhật Bản không chỉ là một nền kinh tế lớn, mà còn là một thế lực không chiến đáng gờm. Ý tưởng về một chiến đấu cơ nội địa hiện đại không phải là điều mới mẻ trong tư duy quốc phòng Nhật Bản. Từ đầu những năm 2010, giữa bối cảnh môi trường an ninh khu vực ngày càng phức tạp với sự trỗi dậy quân sự của Trung Quốc, sự gia tăng các cuộc tuần tra của Nga và những mối đe dọa tên lửa từ Triều Tiên, Tokyo đã nhận ra rằng việc dựa hoàn toàn vào tiêm kích nhập khẩu, dù là hiện đại như F-35, cũng không thể bảo đảm tuyệt đối khả năng tự chủ chiến lược. Từ sau Thế chiến thứ hai, mặc dù bị hạn chế bởi hiến pháp hòa bình, Tokyo chưa bao giờ rời mắt khỏi mục tiêu xây dựng một lực lượng phòng vệ không quân đủ mạnh để đối phó với những biến động chiến lược tại Đông Bắc Á. Đặc biệt, từ đầu những năm 2010, cán cân sức mạnh trong khu vực bắt đầu có những chuyển dịch rõ rệt. Trung Quốc tung ra chiếc tiêm kích tàng hình J-20, được cho là đã bước vào trực chiến như một lời khẳng định về tham vọng không chiến thế hệ mới. Trong khi đó, Nga không kém phần quyết liệt khi cho ra mắt Su-57 Phelon, chiến đấu cơ thế hệ 5 đầu tiên do Moscow tự phát triển, tích hợp tàng hình và khả năng siêu cơ động. Nhật Bản, với vị trí địa lý bị bao vây bởi ba cường quốc quân sự, Nga ở phía Bắc, Trung Quốc ở phía Tây, nhận ra rằng mình đang bị đặt giữa vòng xoáy của cuộc chạy đua công nghệ quân sự. Dù đã sở hữu trong tay những phi đội F-15J và nhập khẩu các chiến đấu cơ thế hệ 5 như F-35, song Tokyo hiểu rằng các dòng máy bay nhập khẩu, dù tiên tiến, vẫn tồn tại một điểm yếu chí tử, sự phụ thuộc. Trong trường hợp xung đột xảy ra, nếu chuỗi cung ứng bị gián đoạn, nếu việc nâng cấp phần mềm bị hạn chế, hoặc nếu Hoa Kỳ phải ưu tiên cho các chiến trường khác, Nhật có thể bị bỏ lại với những chiếc tiêm kích không còn tương thích với diễn biến của cuộc chiến hiện đại. Chính từ những lo lắng đó, năm 2010, Nhật Bản đã khởi động một chương trình có tính chiến lược lâu dài, I-3 Fighter. Đây không chỉ là một dự án chế tạo máy bay, mà là bản tuyên ngôn cho khát vọng khôi phục vị thế kỹ thuật và độc lập chiến lược trong lĩnh vực không quân. Chữ I-3 tượng trưng cho ba yếu tố cốt lõi: Intelligence, trí tuệ nhân tạo, khả năng xử lý và ra quyết định nhanh trong môi trường tác chiến phức tạp; Integration, tích hợp, khả năng liên kết và kết nối đa tầng giữa các khí tài và hệ thống phòng thủ; và Innovation, đổi mới, khát vọng phát triển công nghệ hàng không vượt trên những khuôn mẫu cũ kỹ. Những năm đầu, dự án chủ yếu là bước thử nghiệm công nghệ. Với nguyên mẫu ATDX, chiếc máy bay đầu tiên do Nhật Bản thiết kế hoàn toàn để kiểm nghiệm khả năng tàng hình, hệ thống kiểm soát bay và vật liệu tiên tiến. Dù ATDX không tiến tới sản xuất hàng loạt, nhưng nó chính là nền móng cho một giấc mơ lớn hơn, Mitsubishi FX. Tháng 10 năm 2020, Bộ Quốc phòng Nhật chính thức công bố chương trình FX, chọn Mitsubishi Heavy Industry (MHI) làm nhà thầu chính. Đây là một quyết định mang tính biểu tượng. MHI, với hơn 100 năm lịch sử chế tạo máy bay, từ chiến đấu cơ Zero huyền thoại đến tiêm kích F2 hiện tại, chính là hiện thân của tinh thần hàng không Nhật Bản. Mục tiêu chiến lược của FX được đặt ra rất rõ ràng, tạo ra một chiến đấu cơ thế hệ 6 mang bản sắc Nhật Bản, có thể hoạt động độc lập, duy trì ưu thế trên không trước các đối thủ khu vực như Trung Quốc và Nga. Nhưng hơn hết, FX không chỉ là vũ khí. Nó là tuyên ngôn rằng Nhật Bản đã sẵn sàng chuyển mình từ một quốc gia mua vũ khí sang một quốc gia tự thiết kế sức mạnh. Một bước chuyển dài, đầy thách thức, nhưng là con đường duy nhất để Tokyo giữ vững vị thế trong bàn cờ địa chính trị Đông Á. Mitsubishi FX được thiết kế với hình dáng khí động học mang đậm dấu ấn của một chiến đấu cơ thế hệ thứ 6, nơi tính năng tàng hình không còn là tùy chọn, mà là cốt lõi. Máy bay sở hữu cấu trúc thân liền cánh, giúp tối ưu hóa dòng chảy khí động, giảm tối đa lực cản và tạo nên diện mạo mượt mà, không còn các đường ranh sắc nét giữa thân và cánh như ở các mẫu cũ. Thiết kế này không chỉ hỗ trợ khả năng bay ổn định ở vận tốc cao, mà còn khiến máy bay gần như biến mất khỏi hệ thống radar đối phương. Từng bề mặt, từng góc nghiêng đều được tính toán để phản xạ sóng radar ra xa nguồn phát, khiến tín hiệu phản hồi yếu đến mức khó phát hiện. Không chỉ radar, FX còn được tối ưu hóa để hạn chế dấu vết hồng ngoại.
bằng cách sử dụng các vật liệu hấp thụ nhiệt và điều hướng khí xả từ động cơ, khiến các hệ thống tìm kiếm bằng tia hồng ngoại như IRSD gặp khó khăn trong việc định vị mục tiêu. Sự kết hợp giữa hình dáng tàng hình, thân liền cánh và kiểm soát hồng ngoại lẫn radar đã biến Mitsubishi FX thành một chiến binh thực thụ của thời đại tàng hình đa phổ, nơi máy bay không chỉ vô hình trước mắt con người, mà còn mờ ảo trong con mắt điện tử của kẻ thù. Mitsubishi FX được trang bị khoang vũ khí bên trong, một yếu tố không thể thiếu trong thiết kế của các chiến đấu cơ tàng hình hiện đại. Không giống như các máy bay thế hệ trước, vốn treo vũ khí dưới cánh hay thân, dễ làm tăng tiết diện phản xạ radar. Việc giấu toàn bộ vũ khí trong thân máy bay giúp FX duy trì được hình dạng khí động học tối ưu và giảm thiểu tối đa khả năng bị phát hiện. Khoang này có thể mang theo nhiều loại vũ khí khác nhau, từ tên lửa không đối không tầm trung như AAM-4B phiên bản nâng cấp có đầu dò radar chủ động, đến tên lửa không đối đất chính xác cao, hoặc thậm chí là các vũ khí chống hạm trong những cấu hình đặc biệt. Một điểm quan trọng là cơ chế mở khoang nhanh và đóng kín tức thời giúp máy bay chỉ để lộ vũ khí trong thời gian cực ngắn khi phóng, hạn chế việc bị radar đối phương bắt sóng trong lúc hành động. Thiết kế này cũng cho phép chuyển đổi giữa các loại vũ khí mà không cần thay đổi hình dạng bên ngoài, đảm bảo FX có thể tùy biến nhiệm vụ từ phòng không, tấn công mặt đất cho đến áp chế hệ thống phòng không kẻ địch, mà vẫn duy trì khả năng tàng hình gần như tuyệt đối. Hệ thống kiểm soát bay điện tử Flyby Optics trên Mitsubishi FX đánh dấu một bước tiến vượt bậc so với các hệ thống điều khiển truyền thống dùng dây cáp cơ học. Thay vì truyền tín hiệu qua các dây đồng hay cáp điện, Flyby Optics sử dụng cáp quang để truyền dữ liệu với tốc độ ánh sáng, giảm thiểu tối đa độ trễ và can nhiễu tín hiệu, đồng thời tăng độ chính xác và tin cậy của hệ thống điều khiển. Nhờ đó, phi công có thể thực hiện các thao tác bay phức tạp với độ phản hồi gần như tức thời, giúp máy bay vận hành mượt mà, ổn định ngay cả trong những tình huống chiến đấu căng thẳng, yêu cầu phản ứng nhanh và chính xác tuyệt đối. Radar mảng pha chủ động AESA Active Electronically Scanned Array được tích hợp trên Mitsubishi FX không chỉ là một cải tiến công nghệ, mà còn là biểu tượng của khả năng độc lập chiến lược trong lĩnh vực cảm biến và điều khiển chiến trường của Nhật Bản. Khác với các radar truyền thống quay cơ học, radar AESA sử dụng hàng ngàn phần tử thu phát, có thể điều khiển độc lập, cho phép chùm sóng radar quét không gian gần như tức thời bằng cách thay đổi pha điện tử, thay vì phải quay anten vật lý. Điều này giúp máy bay phát hiện và theo dõi nhiều mục tiêu cùng lúc với độ chính xác rất cao trong mọi điều kiện thời tiết, kể cả khi bị gây nhiễu mạnh. Điểm đáng chú ý là radar này được phát triển hoàn toàn bởi Nhật Bản, cho phép kiểm soát tuyệt đối về công nghệ, tránh phụ thuộc vào nước ngoài, đồng thời dễ dàng nâng cấp và tùy chỉnh theo yêu cầu nhiệm vụ. Theo các thông tin kỹ thuật công bố, radar AESA trên FX có thể phát hiện máy bay tàng hình thế hệ 5 như J-20 của Trung Quốc hay Su-57 của Nga ở khoảng cách xa hơn các radar thế hệ cũ nhờ khả năng phát hiện tín hiệu phản xạ cực nhỏ. Ngoài ra, radar còn có chế độ theo dõi chủ động không phát sóng, Passive Tracking, tận dụng tín hiệu phát ra từ đối phương để xác định vị trí mà không cần lộ diện, tăng độ bí mật và sống sót trong môi trường tác chiến hiện đại. Ngoài ra, radar này còn có khả năng kết nối mạng dữ liệu thời gian thực, chia sẻ thông tin với các đơn vị khác trong đội hình như tàu chiến, vệ tinh hay máy bay không người lái, tạo nên một hệ thống tác chiến mạng hợp nhất, điều cốt lõi trong chiến tranh hiện đại. Radar AESA của FX vì vậy không chỉ là một đôi mắt siêu việt, mà còn là trung tâm thần kinh của cả một hệ sinh thái chiến đấu tiên tiến. Động cơ phản lực thế hệ mới, trái tim của chiến đấu cơ Mitsubishi FX, là minh chứng cho bước nhảy vọt của ngành công nghiệp quốc phòng Nhật Bản trong việc tự chủ công nghệ cốt lõi. Do IHI Corporation phát triển, X-Fin 1 không chỉ là một động cơ mạnh mẽ, mà còn tích hợp những công nghệ tiên tiến hàng đầu thế giới, đặt nền tảng cho khả năng chiến đấu tầm cao, tốc độ nhanh và sống sót trong chiến tranh hiện đại. Trước hết, XF91 có khả năng tạo lực đẩy lên tới hơn 15 tấn, vượt xa các động cơ trước đó được sử dụng trên tiêm kích F2 của Nhật, đồng thời tiệm cận các động cơ hiện đại nhất như F119 trang bị trên F22 Raptor. Lực đẩy lớn này là yếu tố tiên quyết để FX có thể cất cánh nhanh, mang được nhiều vũ khí, tăng khả năng cơ động và duy trì tốc độ cao trong thời gian dài. Một điểm đột phá của XF91 chính là công nghệ điều hướng lực đẩy 3 chiều. Nhờ hệ thống điều chỉnh hướng phụt khí ở nhiều trục, máy bay có thể thực hiện các thao tác nhào lộn cực kỳ linh hoạt, quay gắt ở vận tốc cao, tránh né tên lửa đối phương và chiếm lợi thế trong không chiến tầm gần. Khả năng điều hướng lực đẩy 3 chiều còn giúp máy bay kiểm soát ổn định hơn trong những điều kiện bay khắc nghiệt hoặc ở tốc độ cận âm. Động cơ này còn được kỳ vọng đạt được khả năng siêu hành trình, tức duy trì tốc độ siêu âm trên Mach 1 mà không cần sử dụng buồng đốt phụ. Đây là yếu tố mà chỉ những chiến đấu cơ thế hệ 5 hàng đầu như F-20 hay mới sở hữu. Nó không chỉ giúp FX tiếp cận và rút lui nhanh hơn,
trong các trận đánh, mà còn tiết kiệm nhiên liệu và giảm phát xạ nhiệt, tăng tính tàng hình và khả năng hoạt động sâu trong lãnh thổ đối phương. Với kích thước nhỏ gọn hơn so với các động cơ cùng lực đẩy, XF91 cũng giúp tối ưu hóa thiết kế thân máy bay, dành thêm không gian cho khoang nhiên liệu hoặc vũ khí. So với F-35, Mitsubishi FX thể hiện rõ định hướng khác biệt trong thiết kế và chiến lược vận hành. Nếu F-35 được Mỹ phát triển như một chiến đấu cơ tàng hình đa nhiệm có thể hoạt động ở mọi môi trường, từ tàu sân bay, đường băng ngắn cho đến lực lượng không quân chiến thuật, thì FX được Nhật Bản tập trung tối ưu cho vai trò thống trị không chiến và bảo vệ vùng trời nội địa, với ưu tiên hàng đầu là sự vượt trội về cảm biến, khả năng phối hợp đội hình và nhận thức tình huống. Về thiết kế tàng hình, FX có hình dáng thân liền cánh và sử dụng vật liệu hấp thụ sóng radar tiên tiến, nhưng do không bị ràng buộc bởi yêu cầu cất hạ cánh thẳng đứng như biến thể F-35B, FX có thể tối ưu hơn về khí động học và tốc độ. Tuy nhiên, mức độ tàng hình toàn diện của F-35, đặc biệt ở mặt trước, vẫn được đánh giá nhỉnh hơn bởi nó đã được thử nghiệm thực chiến và tối ưu trong hàng ngàn giờ bay. Tuy nhiên, điểm mà FX vượt trội chính là hệ thống cảm biến tích hợp và khả năng kết nối dữ liệu theo thời gian thực. Sử dụng công nghệ Sensor Fusion thế hệ mới, FX có thể tổng hợp dữ liệu từ radar, hồng ngoại để xây dựng bức tranh chiến thuật rõ nét hơn F-35. Về động cơ, XF91 của FX có lực đẩy lớn hơn so với động cơ F135 của F-35, đồng thời tích hợp công nghệ vector lực đẩy 3 chiều, giúp máy bay cơ động cao hơn trong không chiến. Mặc dù F-35 thiên về khả năng xâm nhập sâu với vũ khí dẫn đường chính xác, FX lại nổi bật trong vai trò kiểm soát vùng trời và phản ứng nhanh trước mối đe dọa từ tiêm kích thế hệ thứ 5 của Trung Quốc như J-20 hoặc Su-57 của Nga. So với J-20 của Trung Quốc, chiếc chiến đấu cơ thế hệ 5 đầu tiên của châu Á, Mitsubishi FX thể hiện rõ nét một triết lý phát triển đối lập. Thay vì ưu tiên hình dáng và tầm xa như J-20, FX được thiết kế như một nền tảng không chiến thông minh, tự chủ và gắn liền với hệ thống chiến tranh điện tử tinh vi, mang đậm dấu ấn công nghệ nội địa Nhật Bản. J-20 có thiết kế thân dài, cánh trước và cánh delta lớn, giúp tăng khả năng cơ động ở tốc độ cao và chứa nhiều nhiên liệu để bay xa, phù hợp với học thuyết quân sự của Trung Quốc về tác chiến tầm xa và kiểm soát không phận sâu trong khu vực tranh chấp. Tuy nhiên, việc sử dụng cánh mũi làm giảm đáng kể khả năng tàng hình từ mặt trước. Trong khi đó, FX theo đuổi thiết kế liền khối không cánh đuôi, thân liền cánh, giúp giảm tiết diện phản xạ radar từ mọi hướng. Mặc dù kích thước của FX nhỏ hơn J-20, nhưng điều đó lại giúp nó linh hoạt hơn trong chiến đấu tầm gần và khó bị phát hiện hơn trong môi trường bị gây nhiễu mạnh. Ngoài ra, các hệ thống điện tử của J-20 hiện vẫn bị đánh giá là chưa hoàn thiện và phụ thuộc nhiều vào công nghệ sao chép từ Nga, bị phương Tây nghi ngờ về tính chính xác và độ ổn định. So với Su-57 của Nga, chiếc tiêm kích thế hệ 5 được quảng bá là siêu cơ động và có khả năng chiến đấu toàn diện. Về khả năng tàng hình, FX được thiết kế với thân liền cánh không có cánh đuôi, sử dụng vật liệu hấp thụ sóng radar nhằm giảm tín hiệu hồng ngoại. Trong khi đó, Su-57 dù được quảng bá là tàng hình, vẫn bị nhiều chuyên gia phương Tây đánh giá là tàng hình một phần, do hình dáng vẫn còn góc cạnh, khoang vũ khí phụ trợ lộ rõ và động cơ chưa được che chắn hoàn toàn. Điều này khiến FX có ưu thế rõ rệt về tàng hình toàn diện, đặc biệt trong các tình huống bị radar đối phương quét từ nhiều hướng. Ở lĩnh vực chiến tranh điện tử, Mitsubishi FX tỏ ra vượt trội hơn. Nhật Bản chú trọng phát triển hệ thống chiến tranh điện tử tích hợp sẵn, có khả năng chủ động gây nhiễu, một điểm mà Su-57 còn thiếu sự đồng bộ. Đằng sau hình hài khí động học tinh xảo của Mitsubishi FX là cả một hành trình chông gai mà Nhật Bản buộc phải bước qua. Một hành trình không chỉ đơn thuần là sản xuất một chiến đấu cơ, mà là sự khẳng định vị thế, lòng tự tôn và chiến lược sinh tồn trong một thế giới đầy bất ổn. Kể từ sau Thế chiến II, Nhật Bản bị ràng buộc bởi hiến pháp hòa bình, khiến họ luôn phải phụ thuộc phần lớn vào lá chắn quân sự của Mỹ. Dù nền công nghiệp của họ phát triển rực rỡ, thì khả năng tự chủ về mặt quân sự, đặc biệt trong lĩnh vực hàng không chiến đấu, vẫn luôn là một giới hạn khó vượt. Mitsubishi FX chính là nỗ lực để phá vỡ giới hạn đó. Thách thức đầu tiên và lớn nhất nằm ở vấn đề công nghệ lõi. Chiến đấu cơ thế hệ 6 không chỉ đơn giản là nhanh hơn hay mạnh hơn, nó là sự hội tụ của trí tuệ nhân tạo, cảm biến tích hợp, tàng hình toàn diện, khả năng siêu hành trình và chiến tranh điện tử tinh vi. Việc Nhật Bản chọn tự phát triển động cơ XF91 với lực đẩy hơn 15 tấn là một bước đi đầy tham vọng. Trong khi hầu hết các quốc gia khác chọn mua động cơ từ Mỹ, Anh hoặc Pháp, họ cũng tự phát triển radar, mảng pha, chủ động AESA, hệ thống điều khiển bay bằng cáp quang, Flyby Optics và cả phần mềm
cảm biến tích hợp một loạt công nghệ mà ngay cả các cường quốc như Nga cũng còn đang gặp khó khăn trong việc nội địa hóa hoàn toàn. Và vì vậy, rủi ro về tài chính, tiến độ và hiệu quả là rất lớn. Nhật cũng phải đối mặt với áp lực từ chính phủ Mỹ về tính tương thích trong liên minh. Tiếp đến là thách thức kinh tế. Với chi phí phát triển ước tính hơn 5.000 tỷ yên, tương đương khoảng 40 tỷ đô la Mỹ, Mitsubishi FX trở thành dự án quốc phòng tốn kém nhất trong lịch sử Nhật Bản. Đối với một quốc gia vốn dĩ luôn phải cân bằng ngân sách quốc phòng, với các vấn đề dân sinh như già hóa dân số và kinh tế tăng trưởng chậm, việc duy trì dòng tiền đều đặn cho FX trong suốt hơn một thập kỷ là một bài toán khó. Dù chính phủ Nhật cam kết tăng chi tiêu quốc phòng lên hơn 2% GDP, thì vẫn không thể phủ nhận đây là một canh bạc lớn, nơi bất kỳ sự chậm trễ hoặc thất bại nào cũng có thể dẫn đến hệ quả nghiêm trọng, không chỉ về tài chính mà còn về uy tín chiến lược. Tuy nhiên, vượt lên trên mọi thách thức ấy là kỳ vọng lớn lao mà Nhật Bản đặt vào FX như một biểu tượng của sự tái sinh chiến lược. Trong bối cảnh Trung Quốc liên tục mở rộng ảnh hưởng quân sự với các tiêm kích J-20 và UAV chiến thuật, trong khi Nga tiếp tục duy trì Su-57 như một công cụ gây sức ép ở vùng Viễn Đông, Nhật hiểu rằng một hệ thống phòng không, không quân phụ thuộc hoàn toàn vào Mỹ sẽ không thể phản ứng đủ nhanh và hiệu quả trước các tình huống nguy cơ cấp thời. Khi một quốc gia có thể triển khai một chiến đấu cơ hoàn toàn nội địa, thì họ không còn là người chơi hạng 2 nữa. Họ có thể tự mình bảo vệ không phận và lãnh thổ của mình. FX cũng mang theo kỳ vọng mở ra một kỷ nguyên hợp tác quốc tế mới, không còn chỉ trong vai trò người nhận công nghệ mà trở thành người dẫn đầu. Cuối cùng, FX là một thông điệp chiến lược rằng Nhật Bản không còn chỉ là đồng minh thụ động mà là một đối tác chủ động trong cấu trúc an ninh khu vực, và Mitsubishi FX chính là chiếc chìa khóa để mở ra cánh cửa đó. Video đến đây là kết thúc. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Xin chào và hẹn gặp lại.